Chúng mình là Buka Snow, chào mừng các bạn đã quay trở lại. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau móc bó hoa mini với chủ đề là Halloween. Mình sẽ cùng với mọi người móc những mẫu mà liên quan đến Halloween ha. Thì gồm có bé ma nè, bi đỏ nè, kẹo, ở sau này là ngôi sao hoặc là nón phù thủy. Mình sẽ cùng với mọi người làm tất tần tật những cái gì liên quan đến Halloween ha. Để móc bó hoa này chúng ta sẽ sử dụng len miêu cô tông có kích thước ở xạ là 2mm. Và mình sẽ sử dụng kim móc có kích thước là 2.5mm. Rồi trước hết chúng ta sẽ cùng nhau móc phần bó hoa này. Thì ở đây là màu đen, nhưng mà màu đen sẽ rất là khó nhìn thấy mũi, cho nên là mình sẽ hướng dẫn mọi người móc với màu xám này ha. Rồi sau khi mình móc cái phần bó hoa này xong, mình sẽ móc bí ngô, bé ma nè, rồi ngôi sao và những cái chi tiết trang trí. Sau đó mà mình sẽ dán trang trí để hoàn thiện ha. Để tạo hàng móc đầu tiên thì trước hết chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Thì cách tạo vòng tròn ma thuật thì như sau, mọi người quan sát cách mình tạo vòng tròn ma thuật. Sau khi tạo được vòng tròn ma thuật thì chúng ta sẽ móc vào vòng tròn ma thuật này 6 mũi đơn. Đây là mũi đơn đầu tiên. Thì thường là mình sẽ đánh dấu mũi đơn đầu tiên này bằng cái kim đánh dấu như thế này. Nhưng ở đây mình sẽ không có sử dụng kim đánh dấu, mà mình sẽ sử dụng một cái sợi len khác màu để đánh dấu lại. Như thế này. Rồi sau đó mình sẽ tiếp tục móc cho đủ 6 mũi đơn. 2 3 4 5 và 6. Sau đó thì mình sẽ rút cái vòng tròn này lại. Ở đây mình sẽ móc một mũi dời vào cái mũi đơn đầu tiên này để mình kết hàng. Thì như vậy là mình đã hoàn thành xong hàng móc đầu tiên. Hàng móc thứ hai mình sẽ móc là 6 mũi tăng. Thì 6 mũi tăng tức là mỗi chân là 2 mũi đơn chung chân mà mình lặp lại 6 lần. Ở cái chân đầu tiên này, cái chân mà mình có cái sợi dây đánh dấu nè, mình sẽ móc vào đây là 2 mũi đơn chung chân. Và sau đó mình sẽ lặp lại mỗi chân là 2 mũi đơn chung chân như vậy cho đến hết hàng này. Hàng móc thứ ba chúng ta sẽ móc với công thức như sau: 1 mũi đơn và 1 mũi tăng. Ở chân đầu tiên này mình sẽ móc 1 mũi đơn. Ở chân thứ hai mình sẽ móc mũi tăng. Và từ đây mình sẽ lặp lại cái cách móc vừa rồi, 1 mũi đơn, 1 mũi tăng cho đến hết hàng. Chúng ta sẽ kéo đoạn len đánh dấu này đi theo ở chân móc đầu tiên như thế này để mình xác định được nó là chân bắt đầu của hàng móc. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc hàng thứ tư. Hàng thứ tư ở chân lên bính này mình sẽ móc một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn. Và từ đây mình sẽ lặp lại công thức móc vừa rồi. 1 mũi đơn, 1 mũi tăng và 1 mũi đơn. Chúng ta sẽ lặp lại cho đến hết hàng móc này. Hàng móc thứ 5, trước hết chúng ta sẽ lên một bính và ở chân lên bính này mình sẽ móc một mũi đơn.
Hai chân tiếp theo mình móc lần lượt là mỗi chân một mũi đơn. Như vậy là mình đã thực hiện 3 mũi đơn liên tiếp. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng. Từ đây chúng ta sẽ lặp lại cụm móc vừa rồi, 3 mũi đơn và một mũi tăng, và mình lặp lại cho đến hết hàng. Hàng móc thứ 6, chúng ta sẽ móc với công thức như sau. Hai chân liên tiếp này chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Chân tiếp theo chúng ta sẽ móc mũi tăng. Hai chân tiếp theo chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Như vậy chúng ta sẽ lặp lại công thức là 2 mũi đơn, một mũi tăng và 2 mũi đơn, lặp lại cho đến hết hàng. Hàng móc thứ 7 chúng ta sẽ móc ở mũi chân sau. Mũi chân sau nghĩa là chúng ta sẽ móc những cái dây phía sau này. Ở chân lên bính này mình sẽ lấy len từ phía sau như thế này và móc lên một mũi đơn. Chân tiếp theo mình cũng lấy len như vậy và móc lên một mũi đơn. Từ đây chúng ta sẽ lặp lại cách móc mỗi chân là một mũi đơn cho đến hết hàng. Từ hàng thứ 8 đến hàng thứ 12 chúng ta sẽ móc như nhau. Có nghĩa là mỗi chân mình sẽ móc một mũi đơn như thế này. Và mình sẽ móc như vậy cho đến hết hàng số 8 và móc dài lên đến hàng thứ 12. Sau khi các bạn móc đến hàng thứ 12 thì chúng ta sẽ bắt đầu móc những hàng giảm mũi. Hàng 13 chúng ta sẽ bắt đầu móc như sau. Hai chân liên tiếp này chúng ta sẽ móc là 2 mũi đơn. Sau đó chúng ta sẽ thực hiện một mũi giảm. Kế đến chúng ta sẽ móc hai chân liên tiếp là 2 mũi đơn. Và từ đây chúng ta sẽ lặp lại công thức là 2 mũi đơn, một mũi giảm và 2 mũi đơn, lặp lại cho đến hết hàng. Ở hàng 14 chúng ta sẽ móc 3 chân liên tiếp là 3 mũi đơn.
Sau đó chúng ta sẽ thực hiện một mũi giảm. Và từ đây mình sẽ lặp lại cụm móc 3 mũi đơn, 1 mũi giảm cho đến hết hàng. Kết thúc hàng móc thứ 14, chúng ta sẽ nhồi gọn vào trong đây. Ở hàng móc thứ 15 chúng ta sẽ móc toàn bộ là các mũi giảm. Thì ở đây mình sẽ thực hiện được là 12 mũi giảm. Ở hàng 16 chúng ta sẽ thực hiện toàn bộ là các mũi giảm. Và hàng này chúng ta sẽ thực hiện được 6 mũi giảm. Hàng 17 chúng ta sẽ móc như sau. Trước hết mình sẽ lên 2 mũi bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép chung chân. Qua chân tiếp theo mình sẽ móc 3 mũi kép chung chân. Và cứ như vậy chúng ta sẽ lặp lại mỗi chân móc là 3 mũi kép chung chân cho đến hết hàng. Ở hàng 18 và hàng 19 chúng ta sẽ móc giống nhau. Trước hết mình sẽ lên 2 bính và ở chân lên bính này mình sẽ móc 1 mũi kép. Chân tiếp theo mình cũng móc 1 mũi kép. Như vậy chúng ta sẽ lặp lại mỗi chân 1 mũi kép cho đến hết hàng và móc 2 hàng 18 và 19. Sau đó chúng ta sẽ cắt len. Bây giờ chúng ta sẽ móc phần ren cho bó hoa này. Ở cái hàng thứ 7 nè, mình móc mũi phía chân sau thì bây giờ mình còn cái phía chân trước nè. Mình sẽ đưa kim vào cái chân đầu tiên. Khi đưa kim vào chân đầu tiên này, chúng ta sẽ đưa cái phần len này vào và kéo len lên. Kéo len lên 1 mũi bính. Ở cái chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 1 mũi đơn. Thì chân tiếp theo thì mình sẽ móc 1 mũi đơn. Cứ như vậy mỗi chân mình móc 1 mũi đơn cho đến hết hàng này. Bây giờ chúng ta sẽ móc phần ren. Mình trước hết mình sẽ lên là 3 mũi bính nè. Ở cái chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép chung chân. Thì cụm này mình sẽ tính là 3 mũi kép chung chân. Qua chân tiếp theo mình sẽ móc là 3 mũi kép chung chân.
Rồi sau đó mỗi chân móc mình sẽ lặp lại cái cách móc vừa rồi là 3 mũi kép chung chân ha, và mình sẽ móc cho đến hết hàng. Sau đó là mình sẽ cắt len luôn. Bây giờ chúng ta sẽ dùng len cam và móc quả bí ngô. Trước hết thì mình sẽ tạo dây bính với 9 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mình sẽ quay lại chân thứ hai tính từ kim. Ở chân này mình sẽ móc vào đây là 1 mũi dời. 6 chân tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân là 1 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Chân cuối cùng này mình sẽ móc vào đây 1 mũi dời. Như vậy là mình đã kết thúc hàng móc thứ nhất. Để móc hàng móc thứ hai, trước hết chúng ta lên một bính và quay cái đầu móc này lại. Chúng ta sẽ móc vào chân lên bính này là 1 mũi dời. 6 chân tiếp theo chúng ta sẽ móc lần lượt mỗi chân là 1 mũi đơn. Còn lại chân móc cuối cùng chúng ta sẽ móc vào đây là 1 mũi dời. Như vậy là mình thực hiện xong hàng móc thứ hai. Từ hàng móc thứ 3 cho đến hàng móc thứ 10 chúng ta sẽ lặp lại cách móc giống như hàng móc thứ hai. Là đầu tiên chúng ta sẽ lên một bính, sau đó quay cái đầu móc này lại. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 1 mũi dời. 6 chân tiếp theo chúng ta sẽ móc lần lượt mỗi chân là 1 mũi đơn. Còn lại chân móc cuối cùng chúng ta sẽ móc 1 mũi dời. Và như vậy mọi người sẽ móc cho đến hàng thứ 10 thì chúng ta sẽ gặp lại nhau. Rồi sau khi chúng ta móc đến hàng móc thứ 10 là như thế này, rồi chúng ta sẽ kéo chừa một đoạn len dài nha. Mình chừa khá nhiều ha mọi người ha. Như thế này rồi mình sẽ cắt. Sau đó là mình sẽ sử dụng kim may len nè. Rồi mình sẽ may để tạo hình nó thành quả bí ngô. Mọi người sẽ quan sát cách mình may nhé.
Mình sẽ may một chân ở đây qua một chân bên đây để nối nó lại. Sau khi mà mình khâu cố định một đầu rồi, còn đầu còn lại nè, mình bây giờ là mình sẽ nhồi bông gòn vào. Bây giờ mình sẽ móc phần cuốn cho quả bí ngô này, mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và móc vào đây là 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó mình rút vòng tròn này lại và mình móc mũi dời để kết hàng. Sau khi kết hàng xong, mình sẽ móc lên 5 mũi bính. 5 mũi bính xong rồi, mình sẽ kéo ra một chút xíu và mình cắt len. Sau đó thì mọi người sẽ lật lại cái bề trái nè. Mọi người đưa kim vào cái điểm tâm của vòng tròn ma thuật như thế này. Rồi, mình sẽ kéo cái đoạn dây bính này qua phía bên đây. Rồi, như vậy là mình đã tạo xong phần cuốn cho cái quả bí ngô này. Mình sẽ cắt đi len thừa này đi. Cái này mình cũng cắt ngắn lại. Lát nữa mình sẽ dán lên như thế này ha. Tiếp theo chúng ta sẽ móc các bạn bé ma này nha. Mình sử dụng là len màu trắng. Trước hết chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật và mình móc vào vòng tròn ma thuật này là 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Thì mình rút cái vòng tròn ma thuật này lại. Rồi sau đó mình sẽ móc qua đây một mũi dời để mà kết hàng. Mình sẽ để cái sợi len màu khác này vào để đánh dấu. Như vậy là chúng ta đã móc xong hàng móc thứ nhất. Hàng thứ hai, trước hết là mình sẽ lên một bính và ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 2 mũi đơn chung chân, còn gọi là mũi tăng. Như thế này. Sau đó thì mỗi chân móc mình sẽ lặp lại cách móc vừa rồi là mỗi chân là một mũi tăng. Rồi sau khi kết thúc, mình sẽ móc vào đây là một mũi dời để mà kết hàng. Như vậy mình cũng móc xong hàng móc thứ hai. Hàng móc thứ ba, trước hết mình lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng.
Và từ đây mình sẽ lặp lại công thức một mũi đơn, một mũi tăng cho đến hết hàng. Từ hàng 4 cho đến hàng 7 chúng ta sẽ móc giống nhau. Ở mỗi chân mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Và mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng thứ 7 thì chúng ta sẽ gặp lại nhau. Rồi, sau khi mình móc hết hàng thứ 7 rồi nè, bây giờ mình sẽ móc hàng thứ 8 thì trước hết mình cũng lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng. Chân kế bên mình sẽ móc một mũi đơn. Như vậy chúng ta sẽ lặp lại công thức một mũi đơn, một mũi tăng và một mũi đơn cho đến hết hàng. Hàng móc thứ 9 cũng là hàng móc cuối cùng. Trước hết mình sẽ lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc là mũi nửa kép. Chân kế bên mình sẽ móc một mũi đơn. Và chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi dời. Như vậy là mình đã thực hiện được một cụm. Bây giờ mình sẽ lặp lại cụm móc vừa rồi. Trước hết là một mũi đơn. Tiếp theo một mũi nửa kép. Tiếp theo một mũi đơn. Và cuối cùng là một mũi dời. Thì như vậy mọi người sẽ lặp lại cái cụm móc này 6 lần. Ở đây mình đã thực hiện được 2 lần và mình sẽ lặp lại nó 4 lần nữa. Sau đó là mình sẽ cắt len. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau móc cái nón phù thủy mini như thế này. Mình sử dụng len màu tím nhạt và tạo vòng tròn ma thuật. Móc vào vòng tròn ma thuật này là 4 mũi đơn. 1 2 3 và 4. Sau đó mình rút vòng tròn lại và mình móc mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ hai, trước hết chúng ta sẽ lên một bính và hàng móc này mỗi chân móc chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Ở chân này mình móc một mũi đơn nè, và chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Mình móc 4 mũi đơn cho đến hết hàng.
Vì 4 đơn khá nhỏ cho nên là khi kết hàng các bạn sẽ hơi khó, thì mọi người sẽ bóp cái phần mũi móc này lại cho nó gần lại, và mình sẽ đâm vào cái chân móc đầu tiên này để mà mình móc mũi dời. Rồi mình đã móc xong mũi dời. Rồi chúng ta móc hàng thứ 3. Trước hết mình sẽ lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng. Rồi mình sẽ lặp lại cái công thức này ha, một đơn một tăng. Và mình lặp lại thêm một lần nữa là đã hết hàng thứ 3. Rồi sau đó mình cũng kết hàng. Hàng móc thứ 4, lên một bính. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Chân tiếp theo mình sẽ móc mũi đơn. Sau đó mình sẽ lặp lại công thức một mũi đơn, một mũi tăng và một mũi đơn. Như vậy là mình đã hoàn thành xong hàng móc thứ 4. Móc mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ 5 mình sẽ lên một bính, và ở hàng móc thứ 5 này mình sẽ móc như sau. 3 chân liên tiếp mình sẽ móc là 3 mũi đơn. Ở chân thứ 4 mình sẽ móc là một mũi tăng, và mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Mình sẽ cắt len này để mình đổi màu len khác. Từ chân móc này mình sẽ đổi màu len cam vào. Mình sẽ lên một bính và sau đó mình móc theo công thức như sau. 2 chân liên tiếp mình sẽ móc 2 mũi đơn. 1 2. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Tiếp tục 2 chân liên tiếp mình móc 2 mũi đơn. Và như vậy mình sẽ lặp lại công thức móc vừa rồi. 2 mũi đơn, mũi tăng và 2 mũi đơn cho đến hết. Sau khi kết thúc hàng móc thứ 6 mình cũng cắt len và mình đổi lại len màu tím. Chúng ta sẽ móc với công thức như sau. Ở mỗi chân chúng ta sẽ móc là một mũi tăng, như thế này. Chúng ta lặp lại mỗi chân móc là một mũi tăng cho đến hết hàng, và kết hàng chúng ta sẽ cắt len.
Kết thúc hàng thứ 7 chúng ta sẽ cắt len. Rồi mình sẽ giấu mấy len thừa này vào bên trong. Mình sẽ hướng dẫn mọi người móc phần cây kẹo này nha. Mình sẽ sử dụng hai màu len là màu cam và màu tím nhạt. Trước hết là mình sẽ tạo một nút thắt từ len màu cam. Rồi mình đặt cái len tím vào như thế này. Và cầm như thế này, chúng ta sẽ móc một mũi bính. Sau đó mình sẽ đặt cái len tím lên trên kim và móc một mũi bính. Chúng ta sẽ lặp lại như vậy. Đặt len tím lên và móc mũi bính. Chúng ta sẽ móc một đoạn dây bính dài khoảng 15 đến 20 bính. Sau khi được 20 bính rồi, mình sẽ cắt len. Lát nữa chúng ta sẽ cuốn lại và dán tạo hình. Đây như thế này nha. Chúng ta sẽ móc phần ngôi sao màu vàng đậm này. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Và mình lên một bính. Mình móc vào đây là một mũi đơn, một mũi kép. Sau đó mình móc lên 2 mũi bính. Rồi mình quay lại ở cái đầu kép này nè, mình móc một mũi dời. Tiếp tục mình sẽ móc một mũi kép. Như vậy là mình đã tạo được một cánh của ngôi sao. Mình sẽ lặp lại công thức móc như vậy thêm 4 lần nữa để được 5 cánh. Mình sẽ lặp lại một mũi đơn, một mũi kép, sau đó là 2 mũi bính. Quay lại chỗ đầu kép mình móc một mũi dời. Rồi mình sẽ móc một mũi kép. Như vậy là được 2 cánh của ngôi sao. Chúng ta tiếp tục lặp lại. Sau khi thực hiện đủ 5 cánh của ngôi sao rồi, chúng ta sẽ móc mũi dời qua đây để kết hàng. Và đồng thời là mình sẽ rút cái vòng tròn mã thuật này lại. Kéo đoạn len thừa xuống phía dưới. Rồi, như vậy là chúng ta hoàn thành xong ngôi sao.
Cảm ơn các bạn đã cùng mình móc len ngày hôm nay. Hãy dành thời gian nhấn nút thích và đăng ký kênh để chúng ta có thể gặp nhau vào mỗi tuần. Một lần nữa cảm ơn các bạn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Bye bye.